Lâm Canh Tân ngại ngùng khi nghe ca khúc Girl mà anh từng giao lưu với Triệu Lệ Dĩnh. Khi âm nhạc bắt đầu, Lâm Canh Tân lẩm bẩm với đôi tay đỏ ửng, bài hát này đã được phát 800 lần rồi. Nhưng những người hâm mộ trên khán đài lại hét lên khi nhìn thấy hình ảnh ghép anh và Triệu Lệ Dĩnh nhìn nhau từ xa. Phân khúc Kẹo Lâu Năm được thiết kế tỉ mỉ của thương hiệu, từ cốc đôi đến các điểm nhấn quảng cáo, đã biến bối cảnh thành một lễ hội dành cho người hâm mộ CP. Câu cuối cùng, lần sau hãy để cô ấy tự nói, thậm chí còn gây ra một cuộc tìm kiếm sôi nổi trên toàn bộ mạng lưới. Sau khi hiểu về chuyện tình của Lâm Canh Tân, bạn sẽ hiểu tại sao Triệu Lệ Dĩnh không bao giờ ngoảnh lại. Phải đến khi đọc về chuyện tình cảm của Lâm Canh Tân, tôi mới chợt nhận ra, anh ấy không bao giờ có thể mang lại cho Triệu Lệ Dĩnh sự ổn định mà cô ấy mong muốn. Từ mối tình đầu ngây thơ đến những vụ bê bối liên tiếp, cảm xúc của anh dường như luôn thay đổi, nhưng cô ấy chỉ muốn được công nhận một cách công khai và đảm bảo một mối quan hệ lâu dài. Hai đường thẳng song song, đi qua nhau là thành tựu tốt nhất. Phải đến khi đọc về chuyện tình cảm của Lâm Canh Tân, tôi mới chợt nhận ra, anh ấy không bao giờ có thể mang lại cho Triệu Lệ Dĩnh sự ổn định mà cô ấy mong muốn. Mối tình đầu của tôi thời trung học, từ thiếu xuân, chính là sự trẻ trung ẩn chứa trong những bài vở trên lớp. Khoảng thời gian họ cùng nhau chạy bộ vào buổi sáng trong khuôn viên trường không thể chịu đựng được ngã ba đường khi tốt nghiệp, và mối tình đầu kết thúc trong vô vọng này lại trở thành mối tình trong sáng nhất trong lịch sử tình yêu của anh. Vương Dung, cô gái giàu có và xinh đẹp mà anh gặp ở trường đại học, chính là cọng rơm cứu mạng của anh. Số tiền bồi thường 7,95 triệu nhân dân tệ mà anh nhận được khi chấm dứt hợp đồng với Tangren vào năm 2012 đã được cô gái này chi trả không chút do dự. Trong suốt 4 năm hẹn hò, tình cảm hàng ngày của họ trên các nền tảng mạng xã hội và những vụ bê bối trên phim trường xen kẽ nhau, và cuối cùng kết thúc trong sự hỗn loạn giữa những nghi ngờ từ những người quen trong đoàn làm phim. Từ việc bị chụp ảnh nắm tay Chu Đông Vũ trên phim trường Midnight năm 2013, đến việc hẹn hò nhiều lần với Giang Mộng Khiết trên phim trường The Swordsman năm 2014, cho đến việc giữ im lặng về mối quan hệ với Vương Lệ Khôn sau The X-Files 2 năm 2017, những vụ bê bối của Lâm Canh Tân dường như liên tục xảy ra. Ông không bao giờ đưa ra thông báo chính thức cũng như không bác bỏ tin đồn, khiến cho những suy đoán lan truyền và trở thành chủ đề bàn tán sau bữa tối. Còn Triệu Lệ Dĩnh thì sao? Từ khi công khai mối quan hệ cho đến khi kết hôn với Phùng Thiệu Phong, cô luôn là người thẳng thắn và bộc trực. Điều cô ấy muốn không phải là sự mơ hồ, mà là sự công nhận dưới ánh nắng mặt trời, không phải là sự dịu dàng ngắn ngủi, chỉ dành cho phi hành đoàn, mà là sự ổn định lâu dài. Một số người nói rằng họ đã có những giao điểm, nhưng nếu bạn xem danh sách các mối quan hệ còn tiếp của Lâm Canh Tân, bạn sẽ hiểu, một người thoải mái trong biển tình, còn người kia theo đuổi sự chắc chắn trong cuộc sống. Chúng được định sẵn là hai đường thẳng song song, có lẽ khoảnh khắc lướt qua nhau chính là khoảnh khắc viên mãn nhất đối với mỗi người. Ngay khi âm nhạc bắt đầu vang lên, Lâm Canh Tân đột nhiên dừng lại. Những chiếc loa ở hành lang phía sau sân khấu đang phát một giai điệu quen thuộc theo vòng lặp. Câu nói, cô gái, câu chuyện của anh bắt đầu vì em, giống như một cái móc câu, kéo tai anh đỏ bừng. Nhân viên đưa cho anh ấy chiếc micro trong khi cố nén nụ cười. Anh ta cầm lấy nó và lẩm bẩm, đủ rồi. Chúng ta đã chơi bài hát này 800 lần rồi. Nhưng đường cong không thể kiểm soát ở khóe miệng khiến anh trông giống như một đứa trẻ vừa ăn trộm kẹo và đang giả vờ nghiêm túc. Sự kiện do Sangpang Home Delivery tổ chức được trang trí giống như một lễ cưới. Bên cạnh tấm poster lớn của Lâm Canh Tân với tư cách là cán bộ trải nghiệm cập nhật, hình ảnh các thương hiệu được Triệu Lệ Dĩnh đại diện liên tục chạy vòng quanh. Hình ảnh hai người nhìn nhau từ xa khiến cho những người hâm mộ đang cầm điện thoại trên khán đài phải run rẩy. Một cô gái hét lớn, ảnh cưới của anh đâu? Anh ta giả vờ không nghe thấy. Đột nhiên, màn hình lớn chuyển sang hình ảnh ghép của hai người trong trang phục trang trọng theo phong cách Trung Hoa, và khán giả vô cùng phấn khích. Anh ta gãi gáy và trốn sau lưng chủ nhà, trông thật bất lực, giống như một chú rể bị hàng xóm trêu chọc. Bài hát này có một câu chuyện đằng sau nó. Khi quay phim Princess Asian, anh đã ngẫu hứng sáng tác ca khúc Girl trong quán cây TV. Bài viết được Triệu Lệ Dĩnh đăng lại trên Weibo với chú thích câu chuyện của tôi, ngay lập tức trở thành chủ đề tìm kiếm nóng. Bây giờ, thương hiệu này đã lấy loại đường lâu năm này ra và chiên nó thành thịt lợn nấu 2 lần, rõ ràng là đạt yêu cầu.
Ánh đèn pin của khán giả lóe sáng. Anh đứng trên sân khấu, trà sát thân micro, mắt đảo khắp nơi như thể đang tìm kiếm một vết nứt trên mặt đất. Làm ơn hãy tử tế và đừng chụp ảnh tôi và làm tôi đỏ mặt nữa. Sẽ tốt hơn nếu anh ấy không nói điều này. Vừa nói xong, toàn thể khán giả đều bật cười. Ngay cả người dẫn chương trình cũng nói, thầy Lâm nhút nhát đến mức nếu bạn không biết thầy ấy, bạn sẽ nghĩ rằng thầy ấy đang diễn một bức thư tình do chính thầy ấy viết. Trong lúc chờ đợi ở hậu trường, một nhân viên tiết lộ rằng việc lựa chọn bài hát này đã được thống nhất trước với cả hai đội. Có vẻ như thương hiệu này rất hiểu nguyên tắc, phải đưa ra thông báo chính thức khi tin tức còn nóng hổi. Trong đoạn phim hậu trường hai người cùng nhau quay quảng cáo đồ gia dụng vào năm ngoái. Đoạn Triệu Lệ Dĩnh giúp anh chỉnh lại cổ áo vẫn được ghim trên chủ đề siêu CP. Điều thậm chí còn đáng kinh ngạc hơn nữa là màn hình lớn tại hiện trường đột nhiên chiếu cảnh hậu trường của một quảng cáo. Trong ảnh, Triệu Lệ Dĩnh đang cầm kịch bản trên tay đuổi theo anh. Anh ấy vừa chạy vừa ngoái lại nhìn với nụ cười trên môi. Anh ấy hoàn toàn khác biệt với anh chàng bất lực trên sân khấu lúc này. Có những người hâm mộ giơ cao tấm biển đèn có dòng chữ cặp đôi sinh yêu và vẫy chúng một cách cuồng nhiệt. Anh ấy nhìn thấy nó và ngay lập tức quay lại chạm vào tủ trưng bày. Người dẫn chương trình ngắt lời anh ta ngay tại chỗ, cô Lâm, đừng trốn nữa. Cô phải lau sạch lớp sơn trên cửa tủ đi. Thương hiệu này khá thông minh khi họ đặc biệt sắp xếp chủ đề, trang trí nhà lý tưởng trong buổi tương tác. Khi người chủ trì hỏi anh thích phong cách phòng cưới nào, anh lắp bắp, đơn giản là tốt hơn. Một người trong khán giả lập tức trả lời, giống nhà của anh Bảo, và anh ấy gần như đánh rơi micro vì thất vọng. Phần thú vị nhất chính là chương trình xổ số trực tiếp. Màn hình lớn cuộn lên và dừng lại ở số 1314. Cô gái chiến thắng mở hộp quà và thấy đó là một cặp cốc dành cho cặp đôi. Tiếng reo hò của toàn thể khán giả gần như làm rung chuyển cả mái nhà. Anh ta ngồi xổm ở mép sân khấu, giả vờ nghiên cứu kết cấu của sàn nhà. Đôi tai đỏ của anh gần như trong suốt dưới ánh đèn sân khấu, khiến anh trông giống như một chú thỏ bị kéo đuôi. Trong đoạn phim hậu trường được phát trước khi sự kiện kết thúc, có cảnh anh nhìn chằm chằm vào quảng cáo của Triệu Lệ Dĩnh. Trong video, anh vô thức dùng ngón tay di chuyển theo hình bóng trên màn hình. Khi tỉnh táo lại, anh vội vàng tìm cách che camera lại. Người hâm mộ đã biến nó thành ảnh gif động và nó nhanh chóng lan truyền trên Internet. Khi rời khỏi địa điểm tổ chức, nhân viên bảo vệ đã chặn những người hâm mộ đang phấn khích lại và đột nhiên quay lại nói, lần sau, hãy để cô ấy tự mình đến và nói chuyện với các bạn. Những lời này giống như một quả bom hẹn giờ, và những người hâm mộ đang chờ đợi ở đó gần như cùng nhau đập vỡ điện thoại. Sau đó, giám đốc thương hiệu tiết lộ riêng rằng phân khúc ban đầu được lên kế hoạch thậm chí còn thú vị hơn, nhưng đã bị nhóm của Lin Câng Sin tạm thời ngăn chặn. Nội dung cụ thể không được đề cập, nhưng xét theo cách anh ấy bước đi với hai tay và hai chân đan vào nhau khi rời đi, có lẽ còn thú vị hơn cả việc đọc một bức thư tình ở nơi công cộng. Chưa đầy 3 giờ sau sự kiện, 3 trong số 5 tìm kiếm thịnh hành nhất trên Weibo là Lâm Canh Tân tai đỏ Triệu Lệ Dĩnh, câu chuyện của tôi giao hàng tận nhà Thượng Bình, bạn hiểu về tiếp thị. Điều đáng kinh ngạc nhất là một số chuyên gia kỹ thuật đã phát hiện ra rằng phiên bản Girl được phát trực tiếp có thêm một đoạn ngân nga so với phiên bản gốc và giọng hát nghe rất giống một bông hoa 85 nào đó. Một tòa nhà khổng lồ đã được xây dựng trong siêu chủ đề CP chỉ sau một đêm. Có người đã đào lại câu nói của Triệu Lệ Dĩnh trong một cuộc phỏng vấn cách đây 2 năm, không có nhiều người có thể khiến tôi xấu hổ, và phần bình luận ngay lập tức tràn ngập dòng chữ ngoại trừ Lâm câu. Trong ảnh sự kiện 9 ô vuông được đăng tải trên tài khoản Weibo chính thức của thương hiệu vào sáng sớm, bức ảnh hai người nhìn nhau từ xa được đặt ở giữa, chỉ có 3 từ trong chú thích, bạn biết đấy. Hoạt động này tuyệt vời đến nỗi ngay cả tài khoản tiếp thị cũng gọi nó là chuyên gia. Rốt cuộc, điều gì có thể khiến các ngôi sao hàng đầu sẵn lòng hợp tác quảng bá CP ngoại trừ tình cảm chân thành?